Pate của mình nè. Làm người Việt Nam là may mắn, có nhiều món, có nhiều thứ để ăn. Hello mọi người, hôm nay mời mọi người vào bếp và cùng mình làm món pate gan heo để ăn cùng với bánh mì nha. Và đây là cách để mình làm cho pate gan của mình mềm mịn, thơm mùi bơ và béo ngậy. Bây giờ mình sẽ bỏ sữa tươi vô và ngâm. Rồi mình sẽ bọc màng bọc thực phẩm lại và để trong ngăn mát tủ lạnh. Và đây là mình có khoảng một ổ bánh mì. Giờ mình sẽ cắt ra và ngâm sữa tươi. Bánh mì này cũng giống như là một chất kết dính vậy đó, để cho pate của mình nó được cứng và vô form hơn. Rồi trong lúc mà đợi gan heo ngâm sữa tươi thì mình sẽ đi chuẩn bị hành tây, hành hương và tỏi. Giờ mình sẽ cắt hành tây và bỏ vào máy xay để làm cho nhanh nha. Ở đây mình có nửa ký thịt heo xay. Và mình ở đây có khoảng 300g mỡ heo. Mình sẽ mang đi rửa sạch. Về phần mỡ lưng heo này mình sẽ cắt ra một nửa để một hồi mình lót khuôn nướng, còn một nửa thì mình sẽ cắt hột lựu để mình xào chung với thịt heo. Bây giờ cái phần gan của mình đã ngâm với sữa được khoảng 1 tiếng thì mình sẽ mang đi rửa thật là sạch, sau đó quay lại đây nhé. Rồi phần gan của mình sau khi mình đã sơ chế sạch sẽ, ngâm sữa tươi trong khoảng 1 tiếng và rửa lại với nước nhiều lần thì mình sẽ để đây cho ráo nước một chút xíu. Ở đây mình có khoảng 150g bơ. Mình sẽ xay hết phần bơ này luôn để mình xào. Giờ mình cũng sẽ ướp cái phần gan này nha. Muối này, tiêu này. Giờ mình sẽ phi hành tỏi lên trước với lại dầu ô liu với bơ. Khi hành tỏi đã thơm rồi thì mình sẽ bỏ hành tây vào xào. Lúc mà bỏ hành tây vô xào á, thì mình nên bật lửa thiệt là lớn luôn nha. Hành tây của mình sau khi đã trút hết nước lại và chuyển qua màu vàng như vậy thì mình sẽ bỏ hết phần bơ còn lại là vô. Mọi người nên xào cái hành tây của mình cho khi nào nó chuyển qua màu vàng như vậy này thì thơm lắm. Bây giờ mình sẽ bỏ phần thịt xay này vô xào trước. Về phần gan này này mọi người, thì hồi nãy mình có ướp thêm một chút rượu vang trắng vô, thì chỉ cần 1 muỗng thôi. Ướp vô đây thì mình thấy là nó thơm hơn rất là nhiều rồi. Bây giờ thịt đã săn lại vậy rồi thì mình sẽ bỏ gan vô xào luôn nha. Về phần gan này thì mình chỉ cần xào sơ như vậy là được rồi, không cần chín đâu. Tại vì một hồi nữa mình cũng sẽ hấp lên à. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ vô cối xay và xay thật là nhuyễn cái phần này ra. Bây giờ mình sẽ bỏ bánh mì vô và xay. Rồi quay lại thì bây giờ mình đã chuẩn bị những cái khay bạc nhỏ như thế này. Thì bây giờ mình sẽ lấy cái phần mỡ heo này, dàn đều ra cái khuôn, lót một vài miếng ở dưới được rồi. Như vậy được rồi.
ha. Bỏ vô và mang đi hấp hoặc là nướng. Giờ thì mình sẽ xếp vô khay và nướng ở nhiệt độ là khoảng 180 độ trong 1 tiếng nha. Còn nếu hấp thì mọi người cứ hấp trong nồi khoảng 1 tiếng là được. Nhưng mình thích nướng vì mình thấy là nướng sẽ thơm hơn. Và mình đã set nhiệt độ nướng là 180 độ trong 1 tiếng. Thì sau khoảng 1 tiếng thì mình sẽ để nguyên trong lò như vậy để cho nó tự nguội, rồi mình mới cất bỏ trong tủ lạnh, hoặc là mình có thể mang ra ăn nóng liền luôn, là tùy vào sở thích của mọi người ha. Đó, pate của mình nè. Đây. Bố ăn đầy đủ à? Đúng rồi. Ăn ngon. Làm người Việt Nam là may mắn, có nhiều món, có nhiều thứ để ăn. Đây là bánh mì handmade. Pate là Pate mẹ sốt trẻ tự làm hả? Dạ. Rồi chua. Và Thấy không, cái mỡ này mình đụng vô một cái là nó mềm, nó tan ra này. Đó. Ngon lắm, ăn cái bánh mì pate là ngon. ăn kiểu này là phải tập tiếp thôi. Bọc ra lắm, ngon quá thiệt. Mình là muốn bỏ camera xuống để ăn rồi. Rồi, Ơi, ăn nha. mời mọi người. Mời mọi người ăn. Bự quá. Rồi. Rồi anh ăn hết ổ đây được không? Được, nhiều sức. Ăn ngon quá hả? Dạ. Wow, ăn được hết không? Cắt nữa. Nửa thôi hả? Cái này là đã nửa cái bánh mì rồi. Không ăn nhiều. Ngon quá. Sốt bơ này ngon lắm. Anh rất không ăn chưa? Ăn siêu sợ. Ăn siêu trẻ luôn. Trẻ bằng một phút lon. Một phút lon. Đúng không? Wow. Tôm súp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.